Chào tất cả các em, và hôm nay chị rất vui khi được gặp lại lớp mình trong giờ học giáo dục kỹ năng sống. Trong tiết học trước thì chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu một cách khái quát về các kỹ năng sống này, cũng như vai trò của nó đối với cuộc sống của chúng ta. Và hôm nay, trước khi đến với kỹ năng đầu tiên là kỹ năng nền tảng cho các kỹ năng sống khác, thì chị mời các em cùng tham gia vào một trò chơi sau đây. Hy vọng sẽ giúp các em đạt được nhiều năng lượng cũng như niềm vui để có thể bắt đầu tiết học một cách hiệu quả nhất. Luật chơi của phần thi đuổi hình bắt chữ của chúng ta như sau. Đối với mỗi câu hỏi đưa ra, các em sẽ có thời gian là 15 giây để suy nghĩ. Khi 15 giây kết thúc, bạn nào giơ tay nhanh nhất sẽ giành được quyền trả lời. Và với mỗi câu trả lời đúng thì bạn đó sẽ nhận được một phần quà. Và chúng ta sẽ cùng nhau đến với câu hỏi đầu tiên. Đây là gì? 15 giây suy nghĩ bắt đầu. Hết giờ. Có vẻ như có rất nhiều cánh tay nào. Chị Mai Lan nào? Đáp án của Lan là thông minh nào? Vậy chúng ta cùng xem bạn Lan đã có câu trả lời đúng chưa nhé. Đáp án chính là thông minh, rất chính xác. Cảm ơn Lan và Lan ngồi xuống. Và tất cả những bạn mà có câu trả lời đúng thì cuối phần chơi này sẽ lên đây và bốc thăm phần quà của mình nhé. Chúng ta cùng đến với câu hỏi số 2. Đây là gì? 15 giây suy nghĩ bắt đầu. Hết giờ. Chị Mai Hùng nào? Đáp án của Hùng là hài hước à? Chúng ta cùng xem bạn Hùng đã trả lời đúng chưa nhé. Không thể sai hơn được nữa đúng không? Đó chính là hài hước. Xin chúc mừng Hùng ngồi xuống. Chúng ta cùng đến với câu hỏi số 3. Từ nào còn thiếu trong bài hát sau? Cả lớp chú ý lắng nghe nhé. Con gái bé xinh đạp xe trên phố đông, tà áo trắng bay bay, lòng vui như nở hoa. Em mỉm cười xinh tươi, ôm cùng trời hai mươi, nhịp vui tương lai đón chờ em. Lòng tha thứ yêu thương và ưa đến thương, người trong anh trong em, nào một tiếng hát vọng về ngày chào thế giới, bước trên miền đất em cô gái Việt Nam. Rồi mai kia tung bay bay em nhớ chân trời xa, thì hãy nhớ ghi trong tim màu sắc tim. Có vẻ như bài hát này đã quá quen thuộc với lớp mình đúng không nhở? Chị thấy có rất nhiều cánh tay giơ lên. Chị mời Tuyết nào? Đáp án của Tuyết là tự tin nào? Chúng ta cùng đến với đáp án xem bạn Tuyết đã đưa ra câu trả lời chính xác chưa nhé. Đó chính là tự tin. Xin chúc mừng Tuyết. Cảm ơn Tuyết. Mời Tuyết ngồi xuống nào. Chúng ta cùng đến với câu hỏi tiếp theo. 15 giây suy nghĩ cho các em bắt đầu. Hết giờ. Mời Mai nào. Câu trả lời của Mai là nóng nảy. Chúng ta cùng đến với đáp án xem bạn Mai đã đưa ra câu trả lời đúng chưa nhé. Đó chính là nóng nảy. Rất đúng. Cảm ơn Mai. Mai ngồi xuống. Chúc mừng em. Và chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo. Các bạn cách thật nhanh tay nhé. Đây là từ chỉ người tự cho mình kém hơn người khác, rụt rè, không dám thể hiện trước đám đông. 15 giây suy nghĩ cho cả lớp bắt đầu. Hết giờ. Nào chị Mới Dinh nào. Đáp án của Dinh là tự ti à? Theo lớp mình thì bạn Dinh đã trả lời đúng chưa nhỉ? Có vẻ như rất nhiều ý kiến đồng thuận với ý kiến của bạn Dinh. Và chúng ta cùng xem bạn Dinh cũng như cả lớp đã trả lời đúng chưa nhé. Đáp án chính là tự ti. Xin chúc mừng các bạn. Và xin chúc mừng Dinh. Chúng ta cùng đến với câu hỏi tiếp theo. Đây là gì? 15 giây suy nghĩ bắt đầu.
có vẻ như bạn Đông rất nhanh tay nào, chị mời bạn Đông nào. Đáp án của Đông là lạnh lùng à? Đúng chưa nhỉ? Rất chính xác, chúng ta cùng đến với đáp án. Đó chính là lạnh lùng. Xin chúc mừng tất cả những bạn đã có câu trả lời đúng. Chúng ta cùng nhau nhìn lại những từ khóa mà các em đã giải mã được trong phần chơi đồ hình các chữ. Đó là lạnh lùng, tự ti, thông minh và hài hước, nóng nảy. Đó đều là những từ miêu tả đặc điểm của con người. Vậy làm thế nào để chúng ta biết chúng ta là người tự tin hay tự ti, thông minh, hài hước hay là người nóng nảy? Để biết được đó thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu kỹ năng tự nhận thức, xem nó là gì và làm thế nào để hình thành và rèn luyện cho mình được kỹ năng tự nhận thức. Để biết được thế nào là kỹ năng tự nhận thức thì mời cả lớp cùng tham gia vào hoạt động sau đây. Chị sẽ phát cho mỗi bạn một tờ giấy A4 và nhiệm vụ của các em là hãy ghi 3 điều mà em hài lòng về bản thân mình, đồng thời ghi 3 điều mà em cảm thấy mình còn phải cố gắng, và các em sẽ có thời gian tất cả là 3 phút và 3 phút làm việc cho các em bắt đầu. Thời gian làm việc cho các em kết thúc và sau đây thì chị mời các nhóm trưởng hãy nhanh chóng thu bài của mình và đọc lại chị nhé. Và trong lúc các em đang làm bài thì chị quan sát thấy bạn Trâm đã rất nhanh chóng hoàn thành phần bài tập của mình, và bạn ấy đã nhanh chóng tìm ra được 3 điểm mạnh của mình cũng như 3 điểm mà bạn ấy cần phải cố gắng. Và chúng ta cùng nhau tìm hiểu xem bạn ấy đã tìm ra điểm mạnh của mình là gì cũng như điểm cần cố gắng bạn ấy là gì nhé. Trâm thấy tự mình là một người dễ thương này, được một người yêu quý này và khỏe mạnh. Lớp mình thấy có đúng không nhỉ? Đúng ạ. Có vẻ như cả lớp đều đồng ý đây là những điểm mạnh của Trâm. Chúng ta cùng đến với 3 điểm mà bạn ấy cần phải cố gắng nhé. Đầu tiên là hay suy nghĩ tiêu cực này, nấu ăn chưa ngon này, và bạn ấy cần phải chăm học hơn. Và chị tin chắc rằng không phải ai trong chúng ta đều có thể nhìn thấy được 3 điểm mạnh cũng như 3 điểm cần cố gắng của mình một cách nhanh chóng như Trâm. Và có được điều này chứng tỏ Trâm đã có trong mình một phần nào đó của kỹ năng tự nhận thức. Vậy kỹ năng tự nhận thức là gì thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu khái niệm. Kỹ năng tự nhận thức là khả năng con người có thể đánh giá được điểm mạnh này, điểm yếu này, đặc điểm về sức khỏe cơ thể này, cũng như tình cảm và sở thích và các mối quan hệ xã hội. Và hơn hết, con người sẽ biết mình là ai. Và khi các em có thể đánh giá được bản thân mình như thế thì đồng nghĩa việc các em có được kỹ năng tự nhận thức. Vậy kỹ năng tự nhận thức có vai trò như thế nào với chúng ta, và vì sao chúng ta phải học kỹ năng tự nhận thức thì mời cả lớp cùng đến với nội dung tiếp theo. Sau đây thì mời các em cùng tham gia vào hoạt động thảo luận. Sau đây mời các em cùng đến với hoạt động thảo luận nhóm. Và chị sẽ tiến hành chia lớp thành 4 nhóm theo thứ tự Đông, Tây, Nam, Bắc. Các em điểm danh cho chị từ trái qua phải. Nào, bắt đầu từ bạn Đông nào. Đông, Tây, Nam, Bắc. Và như vậy thì các bạn đều đã có các hướng của mình. Và sau đây thì xin mời các bạn hướng Đông di chuyển đến 2 bàn đầu, và đây là vị trí của nhóm các bạn. Tương tự 2 bàn tiếp theo, 2 bàn tiếp theo và 2 bàn tiếp theo là của Tây, Nam và Bắc. Các em có 1 phút để di chuyển. Như vậy là các bạn đều đã ổn định được vị trí của mình, và các em sẽ có tiếp tục là 30 giây để chọn ra cho mình một nhóm trưởng và một thư ký để có thể tiến hành các hoạt động thảo luận nhóm tiếp theo. Và trong nội dung thảo luận phần này các em có thời gian tất cả là 10 phút. Và sản phẩm là trình bày theo hình thức tự do trên giấy A0 với nội dung thảo luận như sau. Đầu tiên, tự nhận thức được điểm mạnh và điểm yếu của bản thân thì sẽ có tác dụng gì? Và ảnh hưởng của kỹ năng tự nhận thức tới việc đưa ra quyết định của bản thân và việc lập mục tiêu kế hoạch trong cuộc sống của bản thân. Và 10 phút cho các nhóm thảo luận bắt đầu. Tự nhận thức được điểm mạnh và điểm yếu của bản thân có tác dụng gì? Trước tiên thì mình đi điểm mạnh đi. Đây là cái xem mình phải thống nhất là bây giờ mình sẽ trình bày điều gì nhé. Lên sơ đồ đi. Sơ đồ đẹp.
Nếu mình làm đến đâu thì thôi, cho nên là điểm mạnh của thằng đi vào cuộc chơi kết hợp với 1, 2, 3, 4 4 điểm mạnh. 4 điểm mạnh à? Có thể 4 điểm mạnh là tương đối nhiều rồi đấy. Chúng ta đã hết nhiều thời gian lớp mình với nhóm mình mới làm xong phần điểm mạnh thôi à. Vậy thì với những điểm mạnh này thì các em nghĩ là nếu biết được nó thì em có muốn phát huy tiếp tục không nhỉ? Có đúng không? Còn nếu mình gặp điểm yếu của mình thì sao nhỉ? Em đang có chuẩn tránh đó không? Chắc chắn là mình sẽ phải khắc phục nó. Không thể ở chỗ đó khắc phục điểm yếu và phát huy điểm mạnh đúng không? Em tiếp tục làm việc nhá. Cố lên nhá. Dạ em cô. Rồi, điểm mạnh ở đây thì sẽ giúp mình phát huy điểm mạnh này. Nhưng mà biết điểm mạnh thì chắc chắn phải phát huy điểm mạnh này. Thì sao nhỉ? Bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị để khi nào biết được điểm yếu của mình thì nó có điểm yếu thì hoàn toàn xấu, mình nghĩ là xấu thật, nhưng mà khi mà biết được nó rồi thì câu hỏi là có thức gì. Vậy thì chắc là khi mà biết được điểm yếu mình nghĩ là sẽ phải khắc phục nó, không thể nó để nó tồn tại. Đúng rồi, phải khắc phục. Còn nếu mà không thể khắc phục thì mình cũng phải làm nó giảm bớt đi, đúng không? Bởi vì nó sẽ dần dần, ví dụ như là mình cảm thấy tự ti chẳng hạn, hay là cảm thấy rất là run trước đám đông, hay là có nhiều cái khác nữa, thì cũng phải tập dần dần. Thế các bạn mình có điểm yếu gì? Nhiều quá. Ví dụ một cái xem nào. Suy nghĩ tiêu cực. Bạn thấy khi mà bạn biết được là mình suy nghĩ tiêu cực thì bạn sẽ làm gì? Đi ngủ à? Nha. Như vậy là cái việc giải quyết của nó sẽ nhanh hơn. Mình nghĩ là nhanh hơn đấy, đúng không? Và nó sẽ dễ hơn, chính xác hơn. Hay là đi ăn ở trường xa đi. Nhanh, dễ dần và chính xác. Còn đối với việc là mục tiêu với lại kế hoạch trong cuộc sống thì sao? Mình nghĩ là không là nếu mà mình biết được là đâu là điểm mạnh của mình, đâu là điểm yếu của mình, thì điểm mạnh của mình sẽ phát huy nó, điểm yếu thì mình sẽ khắc phục. Ví dụ như là sau này bạn thích làm gì? Mình thích làm tôn giáo. Ok, theo tôn giáo. Thế thì điểm mạnh nào giúp bạn trong công việc này? Giao tiếp tốt. Sau đây thì cô sẽ đánh giá nhận xét một chút về bài của các nhóm. Trên đây cô là bài của các nhóm. Và chúng ta cùng đến với nhóm 1. Nếu như các bạn đã trình bày thì các bạn có thể thấy là nhóm 1 vẽ là cái sơ đồ rất là hoàn thiện và có thể thấy là các bạn chia các nội dung một cách cụ thể. Và tôi rất tuyên dương tinh thần làm việc của các nhóm. Các em đều đã lột tải những nội dung chính mà cô mong muốn truyền đạt đến cả lớp. Và sau đây cô sẽ khái quát lại nội dung mà các em vừa thảo luận. Như chúng ta vừa thống nhất trong phần thảo luận thì sau đây cô sẽ rút ra kết luận về vai trò của kỹ năng tự nhận thức. Thì kỹ năng tự nhận thức có 4 vai trò lớn. Đầu tiên là kỹ năng tự nhận thức giúp chúng ta ứng xử, hành động phù hợp với hoàn cảnh, với đối tượng giao tiếp. Điều này được thể hiện trong cuộc sống rất nhiều, như khi các em nói chuyện với bạn bè này, bố mẹ này, thầy cô này, thì chúng ta sẽ có cách ứng xử khác nhau tùy thuộc vào đối tượng. Bạn bè thì chúng ta có thể nói chuyện một cách thoải mái này. Đối với những người mà vui vẻ thì chúng ta sẽ nói chuyện một cách vui vẻ hài hước. Với những người mà trầm tính hay là những người mà ít giao tiếp thì chúng ta sẽ chủ yếu là lắng nghe và dùng cử chỉ phi ngôn ngữ để có thể nói chuyện với bạn ấy. Hay khi chúng ta nói chuyện với bố mẹ thì chúng ta sẽ có cách ứng xử kính trọng hơn, và như thế thì sẽ đạt được hiệu quả của các quá trình giao tiếp khác nhau. Điều thứ hai
mà kỹ năng tự nhận thức mang đến cho chúng ta, đó là khi biết được bản thân mình có điểm mạnh điểm yếu như thế nào thì chúng ta sẽ có cơ hội để phát huy những điểm mạnh đó và làm cho mình trở nên tốt hơn. Giả sử như khi mà bản thân các em là một người rất là thích vẽ này hoặc là thích nhạc thì các em sẽ tạo điều kiện cho mình để có thể được học vẽ, học nhạc, được học đàn và được tiếp cận với những người mà giỏi hơn trong lĩnh vực này. Và từ đó thì làm cho bản thân các em ngày càng hoàn thiện hơn. Và biết đâu đó là những cái định hướng tương lai và chúng ta có thể trở thành những ca sĩ và họa sĩ thì sao nhỉ? Chúng ta cùng đến với vai trò thứ 3. Đó chính là khắc phục điểm yếu. Kỹ năng tự nhận thức cũng sẽ giúp chúng ta nhìn nhận được những điểm yếu, những điểm chưa tốt ở bản thân mình. Và biết được điều này thì các em sẽ khắc phục nó, hạn chế nó, không để nó ảnh hưởng tới cuộc sống của mình. Giả sử như nếu mà một trong số các em là một người rất là tự ti khi mà đứng trước đám đông, biết được điều đó không có nghĩa là các em trốn chạy và không bao giờ đứng trước đám đông, mà chúng ta cần phải rèn luyện bản thân này, có thể là tự tập nói trước gương hoặc là tập thuyết trình trước một nhóm nhỏ hay là trao đổi với lại những người mà có kinh nghiệm trong việc đứng trước đám đông, và chúng ta có thể hạn chế, khắc phục, biến nó thành điểm mạnh của bản thân mình. Và như thế thì kỹ năng tự nhận thức không chỉ giúp chúng ta phát huy điểm mạnh mà còn có thể hạn chế và khắc phục những ảnh hưởng của điểm yếu. Và cuối cùng cũng là một vai trò hết sức quan trọng. Khi có thể tự nhận thức được khả năng này cũng như mong muốn và nguyện vọng của bản thân, đồng nghĩa với việc các em có thể đặt mục tiêu và lên kế hoạch phù hợp cho cuộc sống của mình. Biết được mình muốn gì và biết được mình có khả năng như thế nào thì chúng ta sẽ lựa chọn được những con đường đi phù hợp trong tương lai. Và nếu mà chúng ta không nhận thức được đặc điểm của bản thân mình thì rất dễ đưa ra những phán quyết sai lầm và có những sự lựa chọn không chính xác, có thể dẫn đến sự hối tiếc, hối hận trong tương lai. Do vậy là cô mong lớp mình sẽ rất là chú tâm lắng nghe và tích cực tham gia hoạt động trong nội dung tiếp theo, bởi đây sẽ là nội dung giúp các em có thể hình thành được kỹ năng tự nhận thức. Chúng ta cùng nhau chuyển sang một nội dung tiếp theo. Sau đây mời cả lớp cùng theo dõi một đoạn clip và trả lời cho các câu hỏi. Nhân vật trong clip đã khuyên chúng ta tìm ra điểm mạnh bằng cách nào? Describing what your strengths are. If your strengths don't change much during the course of your life, you need to become really specific at describing what they are. And most of us, frankly, are just terrible at that. You ask people in job interviews, what are your strengths? And people dance around and around that question and end up with vague, bland answers like, I'm good with people. I like making things happen. I'm a numbers guy. Well, no one's going to be impressed with that. If you're going to really push your time toward your strengths in life or in work, you've got to get much more specific than that. Now, you've been raised to believe that your strengths are what you're good at and your weaknesses are what you're bad at. But that's not true, is it really? Come on, think about it. You've got some stuff that you're good at that you hate. I mean, you're good at it, so people ask you to do it. In fact, they rely on you to do it, and maybe they've even pigeonholed you into doing it. But if you never had to do it again, it'd be too soon. What would you call that? I mean, I once had a friend who was a brilliant swimmer. At the age of 7, a lifeguard had seen him swimming in the sea, freestyle, told his parents had put him on a swim team, and all the way through school he practiced and practiced. He did lap upon lap, swimming in the mornings, last thing at night, and he got on the swim team and he won meet after meet, broke record after record, and he hated it. In fact, he hated swim meets so much he'd get crushing migraines before every one. What do you call that? What do you call that when nature's blessed you with a ton of ability and given you no appetite at all? Where you're brilliant at something and it bores you to tears. What do you call that? Well, you call that a weakness. A weakness is any activity that leaves you weaker after you've done it. Doesn't matter how good you are at it. If it leaves you weaker after you've done it, it's a weakness. And of course, a strength is the opposite. A strength, your strengths, are those activities that leave you feeling strong. Those things that you do that make you feel strong. You need to pay incredibly close attention to how you feel before, during, and after an activity. Because your feelings will give you a clue to what your strengths are. If before you do an activity, you actually find yourself looking forward to it, it's a strength. If while you're doing it, you find that you're in the zone, time flies by, you can totally concentrate, it's a strength. If after you're done with it, you feel fulfilled, it's a strength. Not fulfilled as in, thank goodness that's over, but fulfilled as in jazzed or jacked up. That's a strength.
Now, to discover what your strengths are then, you don't need someone to tell you what they are. You don't need to take a test. You can find out what your strengths are in a regular week of life. Here's what you should do. Just try this. Take a pad around with you for a week, and anytime you find yourself actually looking forward to doing something, doesn't matter what it is, anytime you find yourself actually looking forward to doing something, scribble it down. Anytime when you're doing something, you find yourself just really in the zone, stop for a minute, scribble it down. Anytime when you're done with something, you feel jacked up and enthused, scribble it down. Don't wait until the end of the day. Don't wait until the end of the week and try and recreate it. You'll end up being way too vague. Do it in the moment. And don't write stuff down that other people are doing to you. Don't write down, I felt strong when my manager praised me. That's the manager doing it to you. Write down stuff you're doing. Don't judge it, just write it down. Verbs, stuff you're doing. I felt strong when I helped my mom understand that point I was trying to make. I felt strong when I cleaned up my room. I felt strong when I was retiling the bathroom. It doesn't really matter what it was. Just write it down. If you feel strong before, during, and after it, scribble it down. And then at the end of the week, what you'll find is you'll have a long list of activities. Well, scan that list and pick the 3 that really leap out at you. Those are your strengths. And then when people ask you about your strengths in job interviews or in the work situation, or when you're trying to think about what you're going to do with your life, look at those 3 activities, talk about those 3 activities, use phrases like, I'm at my best when, or I feel strong when, and then describe exactly what you wrote down. Be specific, be vivid. Now, other people are going to try and tell you that they know your strengths better than you do. Your parents, your teachers, your managers, but they don't. They may know how to judge your performance better than you, but you know better than anyone else what intrigues you and what doesn't, what you're really interested in and what bores you, what strengthens you and what weakens you. You know that better than anyone else, and those are your true strengths. So learn how to describe them, own them, because those strengths are going to be what drives your performance. Để có thể hiểu rõ hơn bản thân thì mời cả lớp cùng bước vào nội dung của hoạt động tiếp theo là hoạt động khám phá bản thân. Ở nội dung hoạt động này thì các em sẽ được phát một tờ phiếu, trên đó có ghi các nội dung sau: 1. Môn học em thích nhất là gì này, cuốn sách em thích nhất là gì, cũng như các loài hoa và các sở thích khác của mình. Đồng thời ghi thêm 3 điều mà em cảm thấy ghét này và 3 điều khiến em cảm thấy sẽ vui vẻ khi làm nó. Và tự nhận định xem mình là một người mạnh mẽ hay yếu đuối này, mạnh dạn hay nhút nhát, cởi mở thích giao tiếp hay là sống nội tâm và ít giao tiếp. Các em sẽ có nhiệm vụ là trong vòng 2 phút trả lời một cách trung thực và khách quan về các điều này, và 2 phút cho các bạn làm việc bắt đầu. Và vừa rồi thì chúng ta đã được tìm hiểu về các đặc điểm của bản thân. Tuy nhiên thì kỹ năng nhận thức không chỉ dừng lại ở việc hiểu bản thân mình có điểm mạnh, điểm yếu cũng như sở thích, thói quen như thế nào, mà còn nhân rộng ra đó là chúng ta cần hiểu và nhận thức được người khác. Do vậy, sau đây mời cả lớp cùng đến với một hoạt động tiếp theo rất là lý thú và hấp dẫn, đó chính là thi vẽ chân dung tự họa. Và các em sẽ tiếp tục làm việc theo 4 nhóm Đông, Tây, Nam, Bắc. Và mỗi nhóm sẽ nhận được những thứ như tờ giấy A0 này, bút màu, bút sạn và băng dính. Nhiệm vụ của các em là trong vòng 10 phút hãy vẽ chân dung một bạn trong nhóm mình theo 4 tiêu chí sau. Đầu tiên, giới thiệu về bạn đó này. Thứ hai là 4 điều mà có giá trị với bạn đó. Thứ ba là khẳng định của bạn bè về bạn đó. Và cuối cùng là khẳng định của chính bạn ấy về bạn ấy. Và thời gian 10 phút cho các nhóm làm việc bắt đầu. Xin chúc mừng 4 đội đã hoàn thành xuất sắc phần hoạt động của mình, và chị rất là ấn tượng với phong cách làm việc của các em hôm nay. Cả 4 nhóm đều có những thành tích đáng ghi nhận. Nếu nhóm Đông và nhóm Tây có cái tinh thần làm việc nhóm rất là tích cực và các thành viên đã phân chia công việc một cách cụ thể rõ ràng và đóng góp ý kiến để xây dựng bài một cách hiệu quả, thì nhóm Bắc là nhóm mà chị thấy có cái sản phẩm được trình bày rất là công phu và khéo léo. Bên cạnh đó thì phần thuyết trình dí dỏm hài hước của nhóm Nam thì đã khiến chúng ta có một trình cười rất sảng khoái, và chị xin chúc mừng 4 nhóm. Và sau đây thì để các em có thể rút ra cho mình những kết luận hay là hình thành cho mình cái cách để hình thành và rèn luyện kỹ năng tự nhận thức cho bản thân, cũng như những người bạn của các em và các em muốn truyền đạt lại, thì chúng ta sẽ cùng nhau khái quát lại nội dung thảo luận vừa rồi để xem là muốn hình thành và rèn luyện được kỹ năng tự nhận thức thì chúng ta phải làm gì. Để có thể hình thành kỹ năng tự nhận thức
chúng ta cần thực hiện theo các bước sau. Đầu tiên, mỗi chúng ta cần tự phải đánh giá và xác định về các giá trị sống, bởi các giá trị sống sẽ là kim chỉ nam cho chúng ta trong cuộc đời, và chúng ta có đi đúng đường hay không thì phụ thuộc vào nền tảng giá trị sống của mỗi người. Do vậy chúng ta cần trau dồi thêm các kiến thức thông qua sách, báo, trang mạng hay là những người xung quanh để có thể hình thành cho mình một nền tảng giá trị sống vững chắc, và căn cứ vào đó để tự đánh giá và xác định về giá trị sống của bản thân. Tiếp theo, các em cần tôn trọng những đặc điểm riêng của người khác, và có thể chúng ta sẽ thấy không thoải mái với việc bạn này bạn nói nhiều này, hay là với cái phong cách ăn mặc của bạn ấy, hay là bất cứ một đặc điểm gì của những người xung quanh, thì chúng ta cần học cách tôn trọng những điểm riêng của họ, vì biết đâu đó là một cá tính đặc thù của họ thì sao, và chúng ta rất có thể sẽ yêu mến họ nếu như chúng ta tôn trọng những gì vốn có của họ. Và cuối cùng, cụ thể để có thể hình thành được kỹ năng tự nhận thức, các em cần thực hiện theo 3 bước sau. Đầu tiên là chúng ta phải tự lắng nghe chính mình, hiểu bản thân mình, và sau đó lắng nghe người khác một cách tích cực và có chọn lọc. Và cuối cùng là hãy bộc lộ những điểm tốt mà các em có để có thể lan tỏa tới người khác. Và chị mong rằng lớp mình sẽ ghi nhớ được các cách hình thành kỹ năng tự nhận thức để có thể tập luyện và hình thành cho mình kỹ năng tự nhận thức một cách tốt nhất. Trước khi chuyển sang nội dung tiếp theo thì mở cửa lớp chúng ta cùng giải lao trong ít phút, và chúng ta sẽ quay lại giờ học sau 10 phút nữa.